Giang. Hiện tại Vita đang ở đó chính là cổng chùa Quảng Bạ để Vita ngắm cảnh, đó chính là núi đôi Cô Tiên. Mọi người cùng leo núi với mình nhé. Let's go! Hà Giang là mảnh đất nơi có những cao nguyên đá hùng vĩ trong sương mờ và mỗi buổi sáng. Với những ai đã đi đến Hà Giang rồi không thể bỏ qua được địa điểm Cổng Trời Quảng Bạ, nơi được xem là Đà Lạt ở phía Bắc. Cổng trời với cái tên dường như là đưa du khách một bước lên mây chạm đến bầu trời mà bao người muốn chinh phục. Thường là một nơi rất xa và cao, là nơi tiếp giáp giữa bầu trời và đất. Ngoài ra nó còn là nơi hội tụ những sinh khí tốt và tiếp nhận hội tụ. Đây là một địa danh nổi tiếng của Hà Giang với độ cao hơn 1.500 m, cách thành phố Hà Giang khoảng 43 km. Cổng trời nằm ở giữa hai đỉnh núi và hạ thấp vừa đủ một con đường trải qua, và cũng chính là đoạn đầu của con đường hạnh phúc, cửa ngõ đầu tiên của Hà Giang. Cổng trời Quảng Bạ không phải là địa điểm du lịch duy nhất ở vùng cao nguyên núi đá, nhưng đây là điểm tham quan thu hút lượng lớn khách du lịch ghé thăm hàng năm. Dưới đây là những lý do giải thích cho điều này. Thứ nhất, cảnh quan hùng vĩ đẹp mắt. Hà Giang được biết đến là nơi có nhiều cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ và trù phú. Trong đó, Cổng Trời Quảng Bạ được xem là nơi hội tụ đủ một khung cảnh thiên nhiên đa dạng và phong phú. Thứ hai, ngắm nhìn núi đôi nổi tiếng. Ngọn núi gắn liền với sự tích đầy cảm động về tình mẫu tử thiêng liêng của người mẹ đã gửi lại nơi chừng gan bầu vú của mình. Chính dòng sữa quý báu ấy cũng đã nuôi con khôn lớn và làm cho thổ nhưỡng ở đây thêm trù phú, tươi tốt một màu xanh. Thứ ba, tìm hiểu về văn hóa và con người. Bên cạnh thiên nhiên núi non hùng vĩ, thì cuộc sống văn hóa và con người đồng bào dân tộc thiểu số có rất nhiều điểm độc đáo. Dọc trên đường đi và đi sâu vào bên trong những con đường nhỏ, du khách sẽ gặp các bản làng. Chính nơi đây, du khách sẽ được khám phá và tìm hiểu được cuộc sống sinh hoạt của người dân nơi đây. Hà Giang nổi tiếng với những con đường đặc sản, vì thế bạn phải trải qua một con đường quanh co, vòng khèo, khúc khuỷu, gập ghềnh, nằm lưng chừng trời để có thể đến được cổng trời. Một bên đường đi là những dãy núi đá giữa mây trời, một bên là khu vực hẻm sâu. Đường đi lên cổng trời càng cao thì sương mù càng dày đặc. Bạn còn phải vượt qua những khúc cua hẹp, những đoạn đồi dốc thì mới được lên đỉnh. Muốn khám phá thêm vẻ đẹp của cổng trời, bạn phải leo lên những bậc thang bằng đá nữa. Do đường lên cổng trời Hà Giang rất khó đi, nên bạn cần chọn những ngày có thời tiết đẹp, không mưa, không sương mù, bởi vì lúc này đường rất trơn. Bạn nên đi vào những buổi trời nắng, bởi lúc đó sương mù tan rồi di chuyển rất dễ dàng và an toàn hơn. Cổng trời Quảng Bạ không chỉ là một địa điểm check-in đẹp mà còn là nơi gắn liền với những di tích lịch sử, những câu chuyện, những dấu mốc lịch sử trải qua hàng bao nhiêu năm ở đây vẫn tồn tại với thời gian, vẫn thu hút được một lượng đông đảo khách du lịch về tham quan. Trong số những trải nghiệm mà bạn sẽ chinh phục ấn tượng nhất có lẽ vẫn là đến từ đỉnh của cổng trời, ngắm núi đôi Quảng Bạ hay còn gọi là núi đôi Cô Tiên. Đến ở trên đỉnh thì mây núi sương mù hòa quyện lại với nhau tạo nên một khung cảnh như trốn bồng đa tiên cảnh. Cổng trời có một vị trí vô cùng thuận lợi, xa xa trước mặt là hình ảnh núi đôi Cô Tiên mờ mờ ảo ảo trong sương mù và những tia nắng đón chào ngày mới. Ở độ cao 1.500 m so với mực nước biển, cổng trời luôn bị mây che phủ, nhất là vào những ngày mưa có độ ẩm cao, sương mù nhiều và dày đặc. Vì thời tiết ở trên cổng trời sẽ xuống thấp, để bảo vệ sức khỏe bạn nên mang theo áo ấm.
Phao là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng ở Hà Giang. Vậy Phao là ai? Nhà của Phao có gì thu hút khách du lịch? Hãy cùng Pita tìm hiểu nhé! Vừa bước vào cổng vào thì mình thấy hai bên nào là bán đồ ăn vặt cho du khách và đặc sản là bánh tam giác mạch. Mình có mua ăn thử và thấy bán rất nhàn. Một bên trồng nguyên một cánh đồng tam giác mạch cho du khách chụp hình sống ảo. Giá vé chụp hình chỉ 10.000 một người nhé. Tiếp đến mình thấy có một nhóm bạn dân tộc đang hòa tấu nhạc cụ dân tộc rất hay. Bạn chắc hẳn đã từng xem bộ phim về đời sống những người dân tộc vùng núi Tây Bắc truyện của Phao, và không chỉ nội dung phim thực sự hấp dẫn mà ngôi nhà dung dị trong bộ phim cùng cảnh núi rừng cũng khiến bạn muốn một lần được đặt chân đến. Phao là tên một cô gái Hờ Mông, nhân vật chính trong bộ phim cùng tên Truyện của Phao. Phim kể về hành trình đi tìm mẹ của Phao, tìm hiểu những uẩn khúc trong gia đình mình, những bí mật mà mẹ và chính cô đã cất giấu. Phim được giải kính nhiều vàng không chỉ bởi nội dung mà những cảnh phim là bữa tiệc thị giác đầy chất thơ giữa khung cảnh hùng vĩ gai góc nơi núi Hà Giang. Sau khi bộ phim này đã được công chiếu, đã có rất nhiều đoàn khách du lịch Hà Giang đến check-in tại những địa điểm quay phim. Nhà của Phao thuộc xã Sủng Là, huyện Đồng Văn, Hà Giang. Sau bộ phim, nơi đây trở thành một địa điểm du lịch hấp dẫn mà bất kỳ ai khi đi tour Hà Giang đều muốn ghé thăm. Để có thể đến được ngôi nhà này, du khách sẽ vượt qua quãng đường chừng 20 cây số từ huyện Đồng Văn, Sủng Là, nằm ngay trên đường quốc lộ 4C nối liền các thị trấn ở Hà Giang. Bên cạnh đó có rất nhiều bạn dân tộc mặc đồ xinh xắn, điệu lặng hoa cho du khách chụp hình chung. Sủng là nơi có những ngôi nhà trình tường lợp nằm sát nhau. Đây là nơi sinh sống của 36 hộ dân tộc Mông, Lô Lô và dân tộc Hán. Và nhà của Bao chính là một trong số những ngôi nhà đặc biệt ấy. Tham gia tour du lịch Hà Giang chắc chắn bạn sẽ được giới thiệu chi tiết về ngôi nhà này. Đây là ngôi nhà của ông Mua Su Pháo. Đây là một tài sản thuộc tầng lớp quý tộc xưa của đồng bào Mông có tuổi đời gần 100 năm. Chỉ cần đi bộ thêm vài phút nữa là bạn đã thấy ngay ngôi nhà của Phao nằm bên phải, và bạn sẽ được tận mắt ngắm ngôi nhà đậm chất dân tộc với hàng rào đá ấn tượng. Đừng quên ghi lại khoảng cách đáng nhớ này nhé. Cánh cổng gỗ dẫn vào nhà của Phao đã được nhóm màu thời gian. Hai bên cổng là tường được xây bằng đá, những viên đá tảng lởm khởm tuy nhiên lại được sắp xếp một cách khéo léo bởi bàn tay tài hoa của con người. Bên trên cổng là mái ngói âm dương đặc trưng của nơi đây. Nếu có dịp đến đây vào mùa xuân, chắc chắn bạn sẽ có những bức ảnh ấn tượng, bởi ngay sau cổng là cây đào bung nở hoa. Ấn tượng với hàng rào đá bên ngoài, chắc chắn bạn sẽ còn cảm thấy thu hút hơn khi bước vào bên trong ngôi nhà. Ngôi nhà với 3 dãy hình chữ U tạo cho du khách cảm giác ấm cúng và sống lại những khuôn hình trong bộ phim nổi tiếng. Điều này khiến bạn cứ muốn đứng giữa khoảng sân được lát bằng đá tảng mà cảm nhận sự yên bình. Bước chân vào gian chính của ngôi nhà, các bạn sẽ thấy có rất nhiều phòng khác nhau. Có phòng khách, phòng ở, nhà kho, bếp và một khu để nuôi gia súc, gia cầm. Hiện nay vẫn có một gia đình đa thế hệ sinh sống nơi đây. Chính vì thế, mỗi khi ghé thăm nơi đây, bạn vẫn nhận được sự đón tiếp rất nhiệt tình. Nghỉ chân một chút bên hiên nhà, bạn sẽ được sống lại những thước phim về tình yêu, tình người và cuộc sống. Trong gian bếp cũng chuẩn bị sẵn mèn mén cho du khách nếm thử.
Món ăn được làm từ những hạt ngô tẻ địa phương là thực phẩm hàng ngày của người Mông. Cứ sau mỗi mùa thu hoạch, ngô lại được đồng bào Mông phơi trên những hiên nhà hay gác bếp, chờ khi thật khô mới đem đi làm mèn mé. Tuy nhiên, để có được bát thành phẩm ngon, phải trải qua rất nhiều công đoạn và thời gian. Món màng máng trộn cơm được rất nhiều người Mông yêu thích vì vị ngọt, bùi, thơm của ngô và vị mềm dẻo của cơm. Tại các phiên chợ, món này còn được hòa với nước dùng để ăn cùng phở hay mì. Trước đây, người Mông thường chỉ dùng để ăn trong nhà, tuy nhiên ngày nay chúng đã được làm nhiều hơn để bán trong các phiên chợ. Do vậy, du khách ghé thăm những phiên chợ vùng cao để có thể tìm mua được món ăn dân dã đặc trưng này của người Mông. Bạn muốn có những giây phút thoải mái bên bạn bè, tuy nhiên không nên cười nói quá to nha. Người dân trong bạn sẽ không thích thú điều này đâu. Và nếu bạn có thấy một đứa trẻ dễ thương thì cũng không nên ôm ấp hay xoa đầu nhé, vì người dân tộc quan niệm việc làm này sẽ có thể khiến trẻ nhỏ đau ốm đấy. Còn nữa, bạn cảm thấy vui vẻ, thích thú khi tham quan nơi đây, nhưng tuyệt đối không được huýt sáo, bởi vì nếu bạn làm hành động này thì đồng nghĩa với việc gọi ma quỷ bạo dông về quấy rối dân làng và chắc chắn bạn sẽ không được chào đón đâu. Nếu bạn ghé thăm nhà của Pao hay một ngôi nhà nào trong bản thì tuyệt đối không nên đụng vào bất cứ một đồ dùng nào trong nhà. Hãy xin phép người dân khi muốn đi vào nhà hay dùng cái gì của họ. Với những người dân tộc Mông, ở gian chính giữa thường là gian thờ. Do vậy mà du khách sẽ không được ngồi tại đây. Và nếu ngồi bất kỳ gian nào thì cũng nên nhớ không được ngồi vào chiếc ghế đầu nhé. Đây là chiếc ghế mà người Mông dành cho cha mẹ, kể cả khi họ đặt khuất núi. Nếu có dịp đi Hà Giang thì đừng quên ghé thăm nhà của Pha và cổng chào Quảng Bạ nha mọi người. Và cũng đừng quên like, share và subscribe cho mình nhé. Thank you and bye bye!